Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Em-Forex, mình là Minh. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục cái series bài học của chúng ta đối với những người mới. Đó là gì? Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về Bollinger Bands là gì. Mình chắc chắn là trong khi mọi người tham gia vào thị trường này và mọi người tìm hiểu những cái chỉ báo nào hiệu quả và hoạt động tốt nhất ở cái thị trường Forex này, thì mọi người đã ít nhiều mọi người nghe Bollinger Bands. Và trong đầu mọi người có suy nghĩ là đây cái chỉ báo gì mà rất là nhiều người dùng và cảm thấy nó là một cái chỉ báo gì tất cả mọi người, hầu hết mọi người đều bảo đây là một cái chỉ báo rất là thần thánh. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu và mình sẽ giải thích cho mọi người biết là chỉ báo Bollinger Bands là gì, các cái thiết lập của chỉ báo Bollinger Bands như thế nào, và cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ biết là cái cách giao dịch, cái phương thức giao dịch với Bollinger Bands như thế nào để nó giúp chúng ta đem lại một mức hiệu quả cao nhất, và làm như thế nào để chúng ta kiếm được nhiều tiền nhất với cái chỉ báo Bollinger Bands này, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ bắt đầu với bài học ngày hôm nay. Để bắt đầu, chúng ta cần phải biết được đó là gì, chỉ báo Bollinger Bands là gì. Thì về cơ bản, Bollinger Bands là cái chỉ báo được phát minh vào năm 1980 bởi John Bollinger. Và về cơ bản thì cái chỉ báo này nó là một cái chỉ báo thể hiện một cái sự mà dao động của thị trường, một cái mức độ dao động của thị trường, và chỉ ra rằng chúng ta biết là thị trường đang ở cái điều kiện quá mua hay là cái điều kiện quá bán. Cái điều này nó sẽ rất là tốt khi mà các bạn giao dịch ở sau này. Các bạn biết là khi nào thị trường nó quá mua, tức là nhiều người nó mua quá rồi và nó thể xảy ra cái xu hướng nó đảo chiều, nó giảm giá, hoặc là khi nào mà thị trường nó đang ở quá bán rồi và nó sẽ đảo chiều, nó sẽ trở nên nó tăng lên. Đó là những cái khái niệm cơ bản nhất khi mà mọi người học về cái chỉ báo Bollinger Bands, đúng không ạ? Và tiếp theo chúng ta sẽ học tiếp và chúng ta biết như thế nào đấy là về phần cấu tạo của chỉ báo Bollinger Bands. Thì chỉ báo Bollinger Bands sẽ gồm 3 phần. Nó sẽ gọi là giải giữa. Cái đường này nó không có gì nhiều hơn, đấy là một cái đường trung bình động của 20 ngày, chu kỳ 20 ngày, tức là nó đường SMA20. Đó. Và cái giải trên và cái giải dưới, nó có giải trên tiếng Anh là upper band và dưới nó là lower band. Thì nó là một cái đường MA20 với cái đường MA20 với cái độ lệch chuẩn cộng trừ 2. Đó. Và chúng ta sẽ hiểu được một cái cách đơn giản như thế nào về Bollinger Bands rồi, đúng không ạ? Và tiếp đến chúng ta sẽ tìm hiểu cách sử dụng đơn giản về Bollinger Bands là gì trên mặt học thuật và trên mặt lý thuyết. Đó là gì? Khi thị trường thể hiện các điều kiện vượt quá mua hoặc quá bán, đó, vượt quá giải trên của Bollinger Bands thì nó sẽ là quá mua. Còn ngược lại, khi ở mức giá nó giảm sâu ra khỏi cái giải giới của Bollinger Bands thì nó trở nên là một trạng thái quá bán. Đó, mọi người có thể nhìn thấy những cái phần như ở trong màn hình ở đây, những cái đổi màu cho mọi người dễ nhìn. Đó, đây gọi là những cái điểm mà quá mua với quá bán của Bollinger Bands. Đó. Và mọi người có thể thấy rất là kỳ diệu, đó là gì? Khi mà giá nó chạm cái đường ở trên, nó lại bật xuống, nó chạm cái đường ở dưới, nó bật lên. Đó. Và như này mọi người có thể thấy một cái trong đầu mọi người đã có mường tượng rằng cái entry đó là gì? Chạm cái đường ở trên thì mình sell xuống, và chạm cái đường ở dưới thì mình sẽ mua lên. Đó, đúng không ạ? Và có một cái trường hợp nữa mọi người cần phải lưu ý, đó là gì? Là khi mà các cái giải Bollinger Bands nó mở rộng quá mức thì làm sao? Thì chúng ta phải lưu ý, cái này mình thấy là một cái lưu ý mà rất ít trader ở Việt Nam để ý. Khi mà các giải Bollinger Bands nó mở rộng quá mức thì là xu hướng hiện tại của thị trường có thể đi đến giai đoạn kết thúc chu kỳ hoặc là chuẩn bị đảo chiều. Đó, hoặc là chuẩn bị đảo chiều. Đây là một cái lưu ý mà mọi người cần phải nhớ nhé. Tức là khi mà cái giải Bollinger Bands nó nở rộng ra thì có thể nó sẽ gần như là gọi là gì? Nó sẽ có khả năng nó sẽ cạn kiệt cái xung lực, mà nó sẽ có khả năng nó sẽ xuất hiện một cái dấu hiệu đảo chiều. Mọi người lưu ý cái này, đây là một cái mẹo nhỏ, rất là nhỏ nhưng mà nó rất là hữu ích. Và ngược lại, khi các giải nó bó quá là chặt lại thì nó sẽ có một sự bùng nổ mạnh mẽ. Và đây là một cái sai lầm mà hầu hết là gần như là mình nhận thấy là có một vài trader Việt Nam bị mắc phải, đấy là khi mà cái giải Bollinger Bands nó co hẹp lại thì về mặt bản chất của nó là gì? Đó là giá nó sideways ở quanh cái đường MA20, nó không có một cái biến động gì lớn, chỉ giá nó cứ bằng như vậy thôi. Thì hai cái đường biên trên và đường biên dưới của đường Bollinger Bands nó bắt đầu nó thu hẹp lại, thì báo hiệu cho cái gì? Báo hiệu là thị trường đang ở trong giai đoạn tích lũy, thị trường đang ở trong giai đoạn sideways, và nó sẽ có một cái biến động sắp tới ở trong tương lai, biến động mạnh nhé. Mình nhắc lại là biến động mạnh. Tuy nhiên cái chỉ báo này nó không chỉ cho chúng ta biết được cái biến động mạnh đấy là biến động đi lên hay biến động đi xuống, nhớ nhé.
nó sẽ là biến động mạnh thôi, nhưng chúng ta sẽ không biết được là đây là cái biến động đi lên hay cái biến động đi xuống. Đó, thì đây là những cái khái niệm cơ bản về Bollinger Bands mà chúng ta cần phải biết. Và sau khi cái phần học về lý thuyết này, chúng ta sẽ vào cái phần thực hành để chúng ta biết được sử dụng cái đường Bollinger Bands này nó sẽ như thế nào, đúng không ạ? Và tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng cái đường Bollinger Bands này trong thực chiến để mọi người thấy được là nó hiệu quả như thế nào. Mặc dù cái thiết lập của nó rất là đơn giản, nhưng chúng ta sẽ phải biết được là chúng ta có những cái mẹo như thế nào và chúng ta sử dụng những cái đường Bollinger Bands này như thế nào để đạt được cái hiệu quả cao nhất, đúng không ạ? Ở đây mình sẽ sử dụng Bollinger Bands với cái cặp mà mình định đánh lấy con vàng. Con vàng một cái loại tài sản mình rất ưa thích mình sử dụng, bởi vì cái mức độ thanh khoản của nó cao và mức độ biến động giá của nó cao. Chúng ta sẽ sử dụng tất cả những cái gì chúng ta đã biết để chúng ta sử dụng đường Bollinger Bands một cách hiệu quả. Mình sẽ nốt vào đây cho mọi người những cái điều này. Gì thứ nhất chắc chắn rồi, đây là Bollinger Band. Cái thứ hai là gì? Vùng hỗ trợ và kháng cự. Thứ ba là RSI. Mình sẽ để những cái phần này ở đây. Thứ nhất là Bollinger Bands thì tất nhiên rồi, đây là bài học về Bollinger Bands thì chúng ta sẽ phải sử dụng Bollinger Bands. Đó, đúng không ạ? Thứ hai là về vùng hỗ trợ và kháng cự. Tại sao cái vùng hỗ trợ và kháng cự nó lại xuất hiện ở đây? Nó sẽ là một cái công cụ và một cái để chúng ta xác nhận lại được cái tính đúng đắn của cái đường Bollinger Bands. Và với cái video về hỗ trợ và kháng cự, mọi người có thể xem cái video chuyên của mình về cái mức hỗ trợ và kháng cự làm thế nào để xác định một cái vùng hỗ trợ và kháng cự cứng một cách đơn giản nhất, một cách dễ dàng nhất cho người mới. Đó. Còn thứ ba, RSI. RSI cũng là một cái công cụ để chỉ báo về cái mức độ dao động của thị trường, và chúng ta sẽ sử dụng RSI kết hợp với hai cái điều trên để chúng ta xác định được một cái điểm đảo chiều nó phù hợp. Đó. Và như thường lệ, mình chắc chắn mình biết mọi người sẽ hỏi mình là có cần thiết phải cả ba cái điều này nó xảy ra cùng lúc hay không. Thì mình nhắc lại, mình trả lời mọi người đó là chúng ta cần 2 trong 3 cái điều này nó xảy ra cùng lúc. 2 trong 3 tức là nó phải là Bollinger Bands cộng với đường hỗ trợ và kháng cự, hoặc là Bollinger Bands cộng với RSI. Còn nếu mà cả ba cái điều này xảy ra cùng lúc nó khá là chắc chắn rồi. Còn nếu không thì ít nhất nó phải có 2 cái nó xảy ra cùng lúc. Nhớ nhá. Quan điểm của mình là cái Bollinger Bands này chúng ta hạn chế chúng ta sử dụng một mình, bởi vì chúng ta là những cái người mới bước chân vào thị trường này. Chúng ta chưa có cái cảm nhận tốt về thị trường, chúng ta chưa có cái cảm nhận tốt về cái nhịp của thị trường. Thế nên là chúng ta sẽ không thể nào chúng ta hoàn toàn dựa 100% vào Bollinger Bands để chúng ta tìm ra cái điểm đảo chiều được. Đó, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ vào cái phần thực hành để chúng ta biết nó sẽ hoạt động như thế nào. Ví dụ như ở đây mọi người có thể thấy tại thời điểm này là giá chạm cái đường Bollinger Bands ở dưới, và RSI nó là gì? RSI nó trạng thái nó khóa mua, và ngay lập tức chúng ta có một cái dấu hiệu, chúng ta sẽ có một entry rất là đẹp ở đây, chúng ta mua lên. Đó, đúng không ạ? Và chúng ta để xem chúng ta thể mua ở đâu đó quanh đây, chúng ta sẽ được bao nhiêu pip. Chúng ta được khoảng 110 pip rồi. Một cái mức lợi nhuận nó khá là đáng kể. Đúng không ạ? Đó, chúng ta chỉ cần giữ được những cái chiến thuật của chúng ta như thế là chúng ta có thể vào được lệnh rồi. Còn ví dụ như sử dụng những cái vùng hỗ trợ và kháng cự, chúng ta sử dụng như thế nào? Đó. Những cái điểm này, những cái vùng hỗ trợ kháng cự ở thời điểm hiện tại của con vàng. Đó, đúng không ạ? Giá chạm vào đây rất là nhiều lần nó bật xuống, thì gần như ở đây nó tạo ra được cái mô hình hai đỉnh. Tuy nhiên ở cái thời điểm này RSI của nó chưa ở trạng thái quá bán, chưa ở trạng thái quá mua, nhưng ở đây nó chạm những cái vùng hỗ trợ mà tương đối là cứng và giá nó vượt qua ngoài cái đường Bollinger Band, chúng ta thì mở cái lệnh sell xuống đây và chúng ta kết quả rất là tốt, đúng không ạ? Đó. Đấy là hai cái cách mà chúng ta làm. Thì cách mình làm mình sẽ luôn làm theo cái thứ tự như này để cho mọi người có thể tiện làm. Đó là gì? Thứ nhất, đầu tiên chúng ta phải vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Đây là cái bước mà chúng ta nhất thiết chúng ta phải làm khi mà chúng ta sử dụng bất cứ một cái chỉ báo nào. Vẫn luôn phải vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Luôn phải vẽ được cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Đấy cái điều mình nhắc mọi người, bởi vì cái vùng này chúng ta dùng rất là nhiều, thực sự rất là nhiều lần. Những cái vùng như này. Đó. Được không ạ? Những cái vùng này đóng vai trò rất là quan trọng. Tại sao chúng ta không vẽ một lần để chúng ta sử dụng nhiều lần? Đó. Đó.
rất là nhiều. Chúng ta sử dụng những cái vùng hỗ trợ kháng cự này làm cái bộ lọc để chúng ta cài cắm thêm cùng với cái Bollinger Band để sử dụng nó một cách hiệu quả hơn. Đó, xẻo những cái điểm này, đúng không ạ? Chúng ta bài những cái điểm này. Và tất nhiên, như mọi người đã biết là không phải chỉ báo nào nó cũng 100% là đúng, và có những thời điểm chúng ta chấp nhận, đúng không ạ? Chỉ báo sai và chúng ta stop loss. Thì đến thời điểm này ở dưới đây, giá nó vượt quá cùng với cái RSI đây, thì chúng ta có thể mua một cái lệnh mua ở đây. Đó, chúng ta sẽ vẫn là có một cái khả năng thắng của chúng ta tương đối là cao, đó. Còn nữa là mọi người tuân thủ theo cái kỷ luật của những cái setup này thì mình sẽ cái kết quả rất là tốt. Đó. Và đặc biệt là những cái vùng hỗ trợ nào, vùng hỗ trợ mà kháng cự cứng ấy, thì nó sẽ đóng vai trò là nó sẽ là một cái tiền đề cho cái Bollinger Band hoạt động rất là tốt. Khi mà giá đến vùng đó thì giá có dấu hiệu nó sẽ quay chiều, cộng thêm cái việc mà giá nó vượt qua ngoài cái vùng của Bollinger Band thì chúng ta có thể mở để những cái lệnh buy, những cái lệnh sell tương ứng. Đó. Trên đây nó là hai cái mẹo đơn giản nhất của mình cho những người mới khi mà mọi người học đánh về Bollinger Band. Còn khi nào mà mọi người master được những cái này và mọi người hiểu rõ được về những cái này cũng như hiểu rõ về cách vận động thị trường thì mọi người hãy tiếp tục đến với cái phần mà chúng ta sử dụng Bollinger Band một cách nâng cao, khi chúng ta kết hợp với những cái chỉ báo khác và chúng ta có những cái thay đổi và những cái tùy biến của cái Bollinger Band. Chúng ta không sử dụng những cái thông số mặc định nữa và chúng ta có những cái thay đổi riêng, những cái thông số riêng để phù hợp với từng cái giai đoạn của thị trường. Khi mà thị trường nó biến động thì chúng ta sẽ phải thay đổi những cái điều đó. Đó. Và nhắc lại với mọi người một lần nữa, đó là gì? Chỉ báo Bollinger Band là một cái chỉ báo rất là đơn giản, nhưng mà thực sự nó rất là hiệu quả và được rất là nhiều trader trên thế giới dùng. Thì tại sao khi mà các bạn là người mới, các bạn tham gia thị trường này, các bạn không dùng thì các bạn đã bỏ lỡ qua cái chỉ báo này rất là nhiều, bỏ lỡ qua một cái chỉ báo rất là lợi hại rồi, đúng không ạ? Trong phần trước mình đã hướng dẫn cho các bạn là chúng ta sử dụng Bollinger Band để giao dịch cái con vàng như thế nào, để chúng ta có thể thấy được là Bollinger Band nó sẽ phát huy thế mạnh của nó như thế nào với con vàng. Nhưng con vàng là cái con mình rất là hay đánh, thế nên là mình thấy cái việc sử dụng Bollinger Band với con vàng rất là dễ. Tuy nhiên mình cũng muốn nhắc lại cho mọi người là Bollinger Band có thể sử dụng với tất cả những cái loại cặp tiền khác ở trên tất cả những cái khung thời gian nó khác nhau, và nó không có một cái gì nó gọi là ràng buộc hay là một cái gì nó phải sử dụng với một cái cặp tiền nào hoặc là một loại tài sản nào, thì nó không có chuyện đó. Và ở đây chúng ta có thể sử dụng con GU là một cái ví dụ tiếp theo của chúng ta. Đầu tiên chúng ta phải làm luôn là gì? Đó là chúng ta phải vẽ được những cái vùng hỗ trợ và kháng cự. Hỗ trợ và kháng cự ở đây, tức là những cái vùng đỉnh và những cái vùng đáy cũ. Những cái vùng đỉnh và những cái vùng đáy cũ ở đây. Chúng ta cứ vẽ sẵn ra những cái vùng như này cho mình, để một cái thời điểm nào đó chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ cần đến những cái vùng này. Đó. Và như mọi người thấy là giá đây nó phản ứng rất là mạnh đối với những cái vùng này. Giá phản ứng rất là mạnh với những cái vùng này. Đó là gì? Khi mà giá chạm vùng đỉnh và đáy cũ, RSI nó vượt qua trạng thái quá mua, lập tức là giá vượt ra ngoài cái đường Bollinger Band, lập tức là giá nó xuống, nó đảo chiều và chúng ta ăn được cái lệnh này, lệnh rất là to. Và ngược lại ở đây giá chạm vùng đỉnh và đáy cũ, RSI gần như là quá bán, một sự nảy lên nhẹ tương ứng với cái việc mà đây một cái vùng hỗ trợ và kháng cự, không phải vùng hỗ trợ và kháng cự mạnh. Đó. Ở đây trên đây giá vượt qua ngoài ở đây, nhưng mà RSI không có ở đây. Ở đây nó không có vùng hỗ trợ nào tạm thời, nó chỉ có một vùng hỗ trợ đỉnh và đáy ở đây. Thì nếu mọi người sell ở đây thì nó cũng không có chắc chắn lắm, nên mình bỏ qua cái trường hợp này. Nhưng chúng ta thể thấy rõ ràng trong những cái trường hợp khác, giá chạm những vùng đỉnh và đáy ở đây. Đó, chạm những vùng này. Đó. Và nhất là ở đây, giá vượt qua ngoài RSI và giá vượt qua ngoài đường Bollinger Band. Thì rất có thể nếu mà giá đến đây một lần nữa thì giá sẽ bật lên. Đó. Đó. RSI đến đây thì nó sẽ quá mua ở đây, quá bán ở đây, nó sẽ bật lên. Đây sẽ cơ hội chúng ta mở cái lệnh long đây rất là đẹp. Đó. Và để thể hiện là Bollinger Band nó thể hoạt động ở những cái khung thời gian khác nhau thì chúng ta thể xem những khung thời gian lớn hơn. Ở đây chúng ta thể thấy một cái trường hợp tốt hơn của nó, đó là gì? Chúng ta thể kể được một cái trendline ở đây. Nếu mà mọi người còn chưa rõ về cách thức kể trendline như thế nào cho hiệu quả thì có thể xem lại cái video hướng dẫn của mình một cách chi tiết là kể trendline như thế nào. Chúng ta xem ở đây chúng ta có cái gì.
Giá vượt ra ngoài Bollinger Bands, RSI vượt quá. Ở đây là cái điểm khởi đầu của trendline, chúng ta để xem một cái lệnh ở đây, ăn cái đoạn này. Giá chạm trendline, giá chạm trendline, giá chạm trendline, vượt ngoài Bollinger Band, vượt ngoài Bollinger Band. Đó. Thì nó có thể mở những cái lệnh sell tương ứng ở đây. Đó, đúng không ạ? Những cái đoạn này là những cái đoạn mà chúng ta bắt đầu thiết lập cái đường trendline chúng ta. Nhất là cái điểm này, giá chạm trendline, giá vượt ngoài Bollinger Band. Tuy rằng RSI ở đây nó chưa phải là quá bán, nhưng chúng ta vẫn có thể thiết lập được một cái lệnh mua ở đây. Đó, tương tự như ở đây. Đây, những cái đoạn này ngắn và nó không có cái mức xác nhận ở dưới này, không có xác nhận RSI, không có chạm cái trend này, thế nên những cái điểm này mình sẽ không vào lệnh. Đó. GU vẫn thể sử dụng được Bollinger Bands, đúng không ạ? Đó. Nên tất cả những cái gì mình muốn chỉ cho mọi người thấy đó là Bollinger Bands thực sự nó là một công cụ rất đơn giản, rất dễ sử dụng. Tuy nhiên cái tính hiệu quả của nó thực sự là rất hiệu quả đấy chứ, đúng không ạ? Thông qua những cái ví dụ vừa rồi, những cái chiến lược vừa rồi, mọi người đều có thể thấy là chúng ta hoàn toàn có thể bắt được cái đáy, bắt được cái đỉnh, và ít nhất là chúng ta phải bắt được những cái điểm đảo chiều nếu mà chúng ta sử dụng Bollinger Bands một cách đầy đủ và đúng phương pháp. Và tất nhiên là mọi người cần phải thực hiện, cần phải tuân thủ theo những cái gì mình đã chỉ cho mọi người. Đó gì? Đầu tiên chúng ta cần phải vẽ được những cái đường đỉnh và đường đáy cũ, tức là xác định được những vùng hỗ trợ và kháng cự cũ của nó. Thứ hai là chúng ta thể vẽ được những cái trendline để xác định là thị trường đang ở trong xu hướng nào. Thứ ba là chúng ta sử dụng RSI làm thành một cái bộ lọc để chúng ta lọc được những cái tín hiệu nhiễu của đường Bollinger Bands, thì chúng ta sẽ có một cái setup rất là hoàn hảo để chúng ta vào lệnh. Đó, chỉ cần nhớ được những cái điều đó thôi là mình thấy gần như các bạn đang có cái tỷ lệ chiến thắng rất là cao khi mà chúng ta sử dụng Bollinger Bands rồi. Rất là đơn giản, và đừng quên là những cái điều rất là đơn giản mọi người hay bỏ qua thì nó sẽ đem lại cái hiệu quả rất là cao. Đó. Và rất mong là các bạn sẽ thử những cái chiến lược này của mình, áp dụng những cái hướng dẫn của mình, và trong quá trình mọi người sử dụng và áp dụng có bất cứ cái vấn đề gì chưa hiểu, hoặc là đối với trường hợp nào mọi người cảm thấy lăn tăn, mọi người có thể comment hoặc là mọi người có thể inbox cho mình sẽ chắc chắn mình sẽ trả lời tất cả những cái yêu cầu, những cái câu hỏi của mọi người để cho mọi người sáng tỏ nhất, và mọi người không còn một cái vướng mắc nào khi mọi người sử dụng Bollinger Band nữa, đúng không ạ? Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video về Bollinger Bands nâng cao sau của mình, để chúng ta biết rằng chúng ta còn có thể tùy chỉnh được Bollinger Bands như thế nào, tối ưu hóa với tình hình thị trường, và tăng cao gấp hơn nữa, gấp 2, gấp 3 lần cái tỷ lệ lợi nhuận mà chúng ta đạt được, cũng như là giảm được cái mức độ rủi ro đi một cách cao nhất, đúng không ạ? Hẹn gặp lại các bạn trong những cái video của mình tiếp sau. Cảm ơn các bạn theo dõi video của mình ngày hôm nay.